Lát nữa đeo mấy cây sầu. Rồi chơi cái màu xanh nó chết. Dạ đâu có, cũng nghe. Cái này nó hơi lúa. Rồi cái này nó sang nè, còn cái này hơi bị lúa. Cái màu này hơi quệ. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, chào mừng quý vị khán giả đến với hậu trường của Dấu Huyền Thoại. Hôm nay có một dàn nhạc vĩ đại gì đó hả? Dạ. Rồi sao mà hân hạnh thế? Hải ơi, hôm nay có một dàn nhạc vĩ đại gì đó hả? Trời ơi, Hôm nay nhạc mà, hôm nay chính là nhạc mà. Chị cảm ơn em, cảm ơn mọi người. Dạ, hân hạnh quá. Dạ. Dạ. Hôm nay thì chắc là Dạ, nhưng mà cái đợt 2 này hơi buồn là không có khán giả. dạ. Dịch nên không có khán giả. Mình hơi bị mất cái không khí chút thôi. Dạ, không sao. Mình Dạ, ở đây là professional, dạ, cho nên là dạ. Nhưng mà phải làm thôi chứ không thì không kịp. Thực ra là chị với em không phải là tiết mục đâu ha. Dạ. Mà hai chị em, thôi chị muốn nói cái gì em gì nói đi. Không ngại, bây giờ thế này nè, em là nghe em có coi cái này rồi, nhưng hôm nay em sẽ đổi khác nhạc cụ hết. Hay quá. Em sẽ đổi khác nhạc làm cụ chuyện cho dạ. cho nên là nó không có giống mấy cái trước được. Dạ. Là vì có cái trích đoạn này là em với chị cũng đã làm nhiều rồi. Dạ. Mà nếu mình giữ nguyên thế nó không có khác. Nên là em cũng cái nền nhạc đó thì em thay đổi nhạc cụ. Nhưng mà đừng có làm cho chị đi lạc rồi nha. Không, thí dụ như cái chỗ này, ví dụ cái chỗ mà ví dụ đoạn kết thì không. Ví dụ đoạn kết này. Ví dụ đoạn kết này. Nhạc kết này. Đó rồi. Đổi đi chút. Tức là hiện đại với dân tộc, đúng không? Đổi đi chút. Hay quá. Đổi chút. Đổi đẹp. Đổi đẹp chị. Tức là cái kèn cổ đó. Dạ, kèn cổ. Dạ, rất đặc biệt. Đổi chút đi, nó cho nó khác cái màu đi. Em chút. kiếm đâu ra vậy? Em kiếm đâu ra? Không có, vì thế này. Nói cho bạn nghe này này. Dạ. Cái nhạc cụ này đó. Dạ. Nó khó tập không phải là khó thổi. Dạ. Nhưng mà cái chỗ tập không được. Dạ. Ở nhà mình đâu thổi được. Dạ. Thế. Không có cái chỗ để tập thổi. Nó khổ là khổ đó, người ta nghe cái này là người ta cứ nghĩ là cái kèn cái buồn cái thảm, cái rất khó chứ. Thông cảm cho mấy bạn thổi này muốn tập không có chỗ để tập. Dạ. Không có gì Mà hết. không có nó đó thì Cái này em nhớ là cái Khmer họ thổi cái này nhiều lắm anh. Không, mình bên Việt Nam mình thì cái kèn lá này mình kêu kèn bội. lá Sona là hát bội. Dạ. Nhạc lễ là nhiều. Bao nhiêu năm? Đó. Nhưng mà cái này là mình thổi theo cái của mình, còn thổi cái khác không được này. Ví dụ như là dạ. ví dụ như này nha, lâu quá chờ đợi cũng đã mồ hôi để cho nó dai á. Ví dụ thổi bài này cũng được này. Dạ. Vẫn được. Thì bởi thế Hà Nội niềm tin và hy vọng. dạ. Vẫn được, nhưng mà điều chất của nó là phải cái kia. Giỏi, dễ sợ giỏi luôn. Giỏi kinh khủng, giỏi luôn. Trong tương một cái được không vậy trời? Ôi ơi, chết. Chút cho nó. Rồi, tiếp hơi. Rồi, vậy là tiết mục này là mấy nhạc cụ anh? 1, 2, 3, 4.
mình nhớ là hả? Đó nè, xong rồi Trần Nhân Tông nè, Trần Tâm Kết. Không, tại vì em có cái càng lá mà em nhớ không? Hát bội á. Em nhớ cái càng lá không? Em hát của cha đó. Dạ kính thưa quý vị khán giả, chào mừng quý vị khán giả đến với hậu trường của Dấu ấn huyền thoại. Và ngày hôm nay thì tiếp tục là một cái tập rất là với mình là rất là đặc sắc, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Dạ, và kính thưa quý vị các khán giả, thì thực sự thì chính nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết là người đã xe duyên cho Colorman Dấu ấn huyền thoại đến với nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Trước giờ mình cũng chỉ nghe được tiếng đàn của anh, cũng chỉ là cũng biết được tên tuổi của anh, rồi tiếng tăm của anh qua những cái coi hết chương trình rồi mới thấy cái tên anh nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Và bữa nay thì lại có rất là một cái nhân duyên rất là may mắn được mời anh tham gia một cái tập của Dấu ấn huyền thoại thầy đàn. Dạ, thầy đàn là một trong những cái nhân tố không thể thiếu trong cái đơn ca tài tử cũng như là nghệ thuật cải lương. Dạ. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Colorman xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một danh cầm với tài năng bậc thầy, người luôn được các ca sĩ, các nghệ sĩ cải lương hàng đầu rất là yêu quý, và cũng là người đứng sau rất nhiều thành công của các vở cải lương đình đám. Người mà Colorman muốn nói đến trong Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, đó chính là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Rồi, mời slogan 3, 2, 1, vô. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời. Rồi, mình lại luôn nè. Cố lên rồi. Rồi, 3, 2, 1, vô. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Chơi bây giờ, chơi hôm nay, không anh nhầm anh thôi. Em không thể nào tin được rằng đến tiếng hoàng đế không còn có mặt ở trên đời này. Tình lang chẳng biết tránh đất than trời đau.
mưa thu nâng trải chén là hết tiếng nào rồi. Ở cái người trút kẻ ngoái tan. Lúc bây giờ là nhà cha Bưởng tôi lên tôi nhớ không? Trong tay người súng giang sát đầu. Ở nào đủ chi giang nay đã có đến đầu hồn. Sao tôi còn đừng làm thế? Có nghe trong thiên sơn là rốt kìa. Có những con cuồng nó không ăn cờ hỏi. Nướng cho em một tử hút màជួយmột nỗi tôi làm sai giả. Ai yêu thương quần hóa cao bề hóa bộ. Nhưng nằm trong nỗi có thù. Nhìn lên tới sới hồn nhục nữa. Nó quyết cảnh trong áo đứng đơn. Thầy sống chết không khuôn để mắt. Đúng rồi. Sao đi nhớ hay vậy? Lâu quá trời. Rồi, 3, 2, 1. Xin mời anh. Muốn nói với các bạn là chúng ta vừa thưởng thức liên khúc Thái hậu Di Vân Nga nhớ là Sơn Tổ Trúc Lâm với phần trình bày của nghệ sĩ nhân vật Tuyết và nhân vật chính của ngày hôm nay đến điện thoại đó chính là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Dạ thưa chị thì thực ra chắc là quý vị các bạn có xem cái tập đầu tiên của Dấu Điện Thoại thì chắc là cũng còn nhớ là chính chị Bạch Tuyết là người sharing cho Dấu Điện Thoại như comment đến là Thanh Hải, và chính vì vậy nhạc này thì xuất hiện trong cái sân khấu này cũng như là một cái món quà tặng cho người bạn tri âm tri kỷ giống như chị đã từng chia sẻ. Dạ thưa chị thì em được biết là hai anh chị có rất nhiều cái dự án á, trong mấy mươi năm qua, nhưng mà tại sao hôm nay là chị lại chọn cái liên khúc Thái hậu Di Vân Nga Miền Nhớ và Sơ Tổ Trúc Lâm trên cái sân khấu của Dấu Huyền Thoại? Cảm ơn bạn cô Lê. Cảm ơn chương trình đã cho phép tôi được danh dự làm khách mời để nói về một cái người bạn, một vị thầy, một nhạc sĩ tri âm tri kỷ đã cùng chúng tôi làm việc hơn 40 năm. Và tôi chọn ba cái chọn đó là vì là cả ba cái này đều là những dấu ấn mà như là bạn đặt cái chữ huyền thoại đó, là vì khi nó xuất hiện ngay từ ngày đầu tiên ở trong cái tác phẩm mà Thái hậu Di Vân Nga của nhà hát Trần Hữu Trang đạo diễn Chi Lăng, thì cái chất nhạc đó mà do Thanh Hải phối khí đó, thì cho đến bây giờ tức là các bạn nghệ sĩ trẻ của nhiều thời đại của chúng mình vẫn dùng và vẫn xem như đó là một trong những tác phẩm kinh điển, tức là đã sáng tạo và đã ở lại trong lòng công chúng, cũng như là đã ở lại trong lòng của các anh chị em nghệ sĩ chúng tôi nhiều thời. Và thứ hai, bản Miền Nhớ thì của tác giả Lê Duy Hạnh, đây cũng là một bài mà khi mà nhạc sĩ nhân dân Thanh Hải sáng tạo rồi thì nó cũng ở lại với tất cả mọi người. Bây giờ cũng đã rất là nhiều thế hệ của Việt Nam hát bài này, và độc đáo nhất là trong cái giọng cổ mà có một cái đoạn kèn lá của hát bội, mà nếu mà quý vị có xem, có nhớ cái nghệ thuật hát bội thì quý vị sẽ thấy rằng đoạn đó của nhạc sĩ nhân dân Thanh Hải là một cái đoạn có thể nói là cốt tủy của hát bội, tức là đang từ một cái sự mà ồn ào rần huy hoàng chuyển sang một cái bi ái vô cùng để nói lên những người mà trung, những người tốt của chúng ta. Ngày ngày họ lo cho dân cho nước, nhưng mà họ vô tình hữu ý, họ bị chính những người cầm quyền thời đó sát hại họ, không chút thương tâm. Và cái đoạn đó của hát bội để dành ca ngợi những bậc trung thần sống vì dân vì nước. Và cái chết đó, bị giết đó, người ta không thấy rằng đó là một sự bi thương, mà người ta thấy đó là một sự bi hùng, cái chết của người tốt để đúc cho cái tinh thần của một dân tộc ngày càng lớn mạnh hơn và nhân văn hơn, không những đối với muôn dân mà còn đối với tất cả các quốc gia trên thế giới. Còn cái Sơ Tổ Trúc Lâm Trần Nhân Tông
Thì đây là một vị vua mà ông làm vua mà khi tôi đi học ở nước ngoài đó tôi đọc thì tôi thấy không chỉ ở trong nước mình kính trọng ông, mà ở các đại học của nước ngoài cũng xem ông như là một thần tượng. Thậm chí ở Đại học Harvard có một cái nơi riêng để dành cho Thượng Hoàng Trần Nhân Tông, bởi vì ông là một người cầm quân đánh thắng lần thứ 3 dân quân Nguyên tới đất nước mình, và sau khi thắng trận ông đỉnh đạt rời bỏ ngai vàng để đi thẳng lên Yên Tử tu và trở thành một người sơ tổ của Trúc Lâm Yên Tử, phát triển đạo Phật theo cái cách của nhân văn, của văn hóa Việt. Và bây giờ chúng ta thương mến, chúng ta kính trọng và chúng ta tự hào về Đức Vua Thái Thượng Hoàng Trần Nhân Tông. Và đó là lý do mà tôi xin phép các tác giả và để trích đoạn lại. Tôi không phải hát trong chương trình này, mà tôi dùng tôi, một khách mời rất phụ, để minh họa cho những sáng tác rất là tuyệt vời của nhạc sĩ Thanh Hải của chúng tôi. Và tôi có thể nói với bạn, thưa với quý vị khán giả, người này ở trong cải lương là duy nhất, cùng với hai người khổng lồ âm nhạc Việt Nam, đó là nhạc sĩ Quốc Trung trong nước chúng mình và nhạc sĩ Nguyên Lê, người Việt hoạt động âm nhạc ở hải ngoại rất là có uy tín. Tức là quý vị đã hình thành nên những bản nhạc của Việt Nam mà thế giới xem như là một phong trào, đó là world music và dân gian đương đại. Và nhân đây cũng xin gửi lời kính trọng đến ba người và xin cảm ơn. Cảm ơn chị Ba, cảm ơn bạn, cảm ơn quý vị khán giả. Thật sự ra chị Bạch Tuyết chị nói hay quá, và chị cũng khen tôi hay quá, chứ khả năng tôi chưa chắc đã được như lời khen của chị Bạch Tuyết đâu. Cái đó tôi nói thiệt, nhưng mà tôi không, tôi nói thật đó. Đơn giản thế này các bạn. Tức là cái âm nhạc cải lương của mình đó, thì trước đây mấy chục năm rồi thì ông cha ta cũng đã từng là kết hợp trong một vở cải lương hết thì cũng đã có nhạc Hoa, đúng rồi, nhạc Ấn Độ, nhạc Tây rất là nhiều, mà kết hợp được rất là hay ông cha ta. Thì tôi chỉ nghĩ đơn giản thế này thôi, trong đất nước mình cái âm nhạc của tuồng, âm nhạc của chèo hoặc là âm nhạc dân ca Huế, ca trù gì, nó vẫn nằm trong một cái khối âm nhạc chung của đất nước ta. Thì mình kết hợp cái chuyện này nó rất bình thường, chỉ sợ là mình không kết hợp được, nó không có hiệu quả đâu chị. Chứ còn kết hợp được cái này tôi nghĩ là cho nên cái vấn đề nói là chỗ nào, nội dung ra làm sao, và kết hợp bài bản gì thì cái đó mới là cái tuyệt vời. Kính thưa quý vị khán giả, bây giờ thì một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn chị Bạch Tuyết đã đến với dấu ấn huyền thoại một lần nữa để ủng hộ tinh thần, ủng hộ cho anh Thanh Hải ngày hôm nay. Xin cảm ơn chị rất là nhiều. Tôi xin cảm ơn tất cả mọi người và chúng ta biết ơn nhau. Xin kính cẩn giống như là Mã Bảy của tôi nói đó, là cảm ơn và biết ơn quý khán giả ân nhân của nghệ thuật cải lương. Xin cảm ơn. Rồi, ok. Dạ, cảm ơn chị. Hết tổng ở dưới đi. Dạ. Lâu quá trời luôn á. Em biết không, hồi nãy anh đi giữa đường á, cái xe nó bị bể bánh, cái anh lấy rơm á, anh nhét vô rồi chạy tiếp tới đây gặp em đó. Anh đậu ngoài gốc me kìa. Đó anh thấy không? Đó anh gì? nhét rơm vô, xong rồi anh nhét rơm vô, anh chạy tới đây đậu ngoài gốc me kìa, em thấy không? Đói nhiều không? Giờ anh có lâu lắm không? Có sốt ruột lắm không? Tại em sốt ruột, em ra đây sớm, chứ trời vẫn còn cao. Rồi hồi nãy em chờ anh, em có suy nghĩ gì không? Em nghĩ nhiều lắm. Em nghĩ cái gì? Em nói nghĩ... cho anh biết được không? Em nghĩ đến ngày đám cưới của hai đứa mình đó. Lúc đó em sẽ mặc cái áo dài màu hồng nè. Anh cũng bận áo dài màu hồng. Trời ơi, đâu có được. Không có
có được đâu. Sao lại không Anh được? mặc cái áo dài màu xanh. Trời ơi, đàn ông mà mặc áo dài màu hồng coi sao được. Ha. Cái lúc đó em với anh lại trước bàn thờ tổ tiên. Lại trước bàn thờ tổ tiên. Rồi cái hai đứa sao? mình. Hai đứa mình sao? Bạn ơi, anh hẹn em ra đây, nói là có chuyện gấp cần nói. Mà chuyện gì vậy? Anh nói cho em nghe đi. Anh đã nhận được thơ nhạc trưa hôm qua. Anh nhận được thơ nhà. Trong lúc gia đình đang cự tuyệt lời cầu xin của anh. Ở trong thơ thì không có nói gì chuyện đó hết. Chỉ nói là anh phải thu xếp về gấp thôi à. Về gấp? Chừng nào anh đi? Mấy hôm nữa anh đi? Mai này em à. Mai này? Thôi, em biết rồi. Nguyệt à, em biết gì? Nhà dục anh về gấp là để cưới vợ cho anh đó. Không phải đâu. Làm sao mà em biết được chuyện đó chứ? Vì thôi trước anh đã tỏ là đã phải lòng em, nhưng gia đình không chấp nhận. Rồi sợ là anh hư hỏng, cho nên mới dục anh về gấp, là muốn còn tiền mối tình của chúng ta. Hay nói đúng hơn là muốn cưới vợ cho anh. Không có đâu em à. Em lại nghĩ xa xôi rồi. Người nữ nói gì? Em đừng có lo. Nguyệt ơi, buổi chia tay này. Nguyệt à, Nguyệt nói gì? Nguyệt buổi chia tay này. Em biết không? Tại vì ở nhà anh đơn viết, ba mẹ thấy anh tại trường rồi mà chưa có về kịp, cho nên dạ ăn cũng quay nữa. không có gì đâu em à. Em hãy an tâm nè. Đời nghệ sĩ. Buổi chia tay này chỉ là cơn gió nước nhẹ trên. Cuộc đời này không có gì hạnh phúc bằng là ngồi ăn mì gõ mà nghe giọng cổ bà con ơi. Đây nè, lúc anh đâu ăn gì không quay bay. Ngon quá. Bởi vậy chưa chắc mấy ông tỷ phú mà sướng bằng mình. Cái lúc này là cái lúc không có đẹp mà quay hoài. Lúc không đẹp mà quay hoài. Thôi quay đi cho bà con thấy thương. Dấu ấn huyền thoại là đây. Đây là cách xê của dấu ấn huyền thoại. Đâu trả tiền đó. Rồi. Tôi không có ý định trả tiền đâu mọi người. MC không đồng. Dạ mùa dịch này có ai làm chương trình mà cần MC không đồng thì liên hệ gấp với Colorman. Mì ngon thiệt á, mì gỏi ngon thiệt á. Mì gõ nha, đây mì gói nha. Đó, quý vị các bạn đang nghe giọng hát của Vũ Luân và Hồ Ngọc Trinh, hai nghệ sĩ ưu tú đến với chương trình của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Làm lâu lâu em rồi để ăn hết tô nha em. Dạ, bây giờ là đã 11 giờ đêm rồi. Và chương trình đêm nay dự kiến là tới 2 giờ sáng. Rồi ớt không mà má ơi. Tối quá không thấy đường á. Bỏ ớt rồi, muốn chết luôn. Thôi, để
để anh sẽ lựa. Nào mọi người. Ớt nè. Quay vô. Đó. Mì không thấy nó ớt không à? Không. Cuộc đời này mà có lúc mà ăn mà không thấy ngon nữa là hiểu rồi đó. Là sắp xuống ở dưới rồi. Vừa ăn mà vừa thưởng lãm nghệ thuật cải lương nữa. Ăn mì gõ mà thưởng thức nghệ thuật. Ngon quá. Dạ, hai luôn ông Tơ bà Nguyệt luôn. Đó, chồng thì ngồi đây, vợ nằm ngủ trên ghế. Trời ơi, nhìn cái cảnh kìa bà con. Đó. Vô coi cô ấy đang nằm. Rồi anh sẽ thay luôn ông Tơ bà Nguyệt. Đó. Cô gái áo đỏ. Không có kêu ra mà tự động ra vậy á. Mà ra vậy mình còn sót ruột nữa cho nên gần 12 giờ đêm mà nghe ca cổ vẫn nghe vẫn đã. Còn một ngày nữa thưa quý vị các bạn. Nay quay tới 2 giờ sáng, ngày mai 7 giờ bắt đầu 8 9 giờ sáng tập trung tiếp. Ngày mai là anh Nhất Sinh và gia đình Cẩm Vân Khắc Triệu. Buổi sáng là Nhất Sinh, buổi chiều là Nhất. Khỏi nói, tôi nói rồi. Có câu anh lộn. Anh phải tìm chị em. Sao lộn rồi? Nếu mà anh bị mẹ cha ép buộc, anh sẽ rời bỏ khỏi gia đình. Và biết không, biết yêu thì trên đất nước có một đời văn minh không? Quá bé nhỏ gì? Con bé này ở đâu cũng có thể chưa hết đâu nha. Dạ nước lèo nữa giống vậy chứ. Đã quá. Rồi bốc khói luôn. Mọi người thấy bông sen trắng trên đầu chưa? Đây. Không có dám chùi mạnh là sao nó bay cái phấn. Thầy dễ cho nó canh mình ăn vừa đúng rồi. Vị trí rồi kìa. Anh ơi sửa mít lại cho anh Quy ơi. Thỉnh thoảng em cho anh nếu như anh còn giữ chủ nghĩa hẹp hòi thì anh đừng đến đây nữa.
Anh nói trước. Dạ. Chắc em cảm ơn hai bạn, hai anh chị rồi xong rồi. Dạ, em Không, có. mình muốn cảm ơn các bạn chứ. Dạ không, để sau mình hỏi cảm ơn hết. Được không? Dạ, hoặc là em cảm ơn thôi. Em chỉ nói là quý vị bạn. Dạ. Cảm ơn cái đoạn này thôi. Rồi dạ em cảm ơn cái đoạn thôi, rồi xong rồi anh nói. Biết đoạn này, cái đoạn này là đúng không? Hai bạn này cái xong ý muốn nói là tôi đây nói được. Dạ không, vậy thôi em chỉ mồi thôi, em cảm ơn thôi rồi anh nói. Anh cũng gửi lời cảm ơn hai bạn luôn. Dạ. Cứ nói là một cách thôi. Dạ. Nói ý trước. Dạ. Rồi, mấy 3, 2, 1 em mời anh. Xin được cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh và nghệ sĩ ưu tú Vũ Lân đã mang đến những cái phút giây rất là nhiều cảm xúc của trích đoạn trong vở Tô Ánh Nguyệt của soạn giả Trần Hữu Trang. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Tôi cũng cảm ơn nữa là vì thế này, cảm ơn Vũ Luân với nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh. Dạ. Là vì cũng xin nói cho bạn biết thế này, là vì cái kịch bản này đó là hồi trước đó là nghệ sĩ nhân dân Dương và nghệ sĩ nhân dân Lệ Thủy Hát. Yeah. Gây được rất nhiều ấn tượng khán giả, đúng không? Nhưng mà nói thật thì bây giờ hai người nghệ sĩ đó thì cũng đã có tuổi rồi. Yeah. Tôi cũng không muốn làm phiền, cho nên tôi có gọi điện cho Hồ Ngọc Trinh này, Yeah. Vũ Luân là tôi có trình bày lên chương trình đó. Yeah. Để mời hai bạn đến nước thì tới sự thì vấn đề là mỗi một người nghệ sĩ thì người ta cũng có một cách thể hiện riêng của ta. Yeah. Nhưng mà tôi rất cảm ơn hai bạn là tương đối thể hiện tròn để cho tôi đàn nhé, tương đối tròn để chưa tôi đàn. Yeah. Vì cái kịch bản này, hai cái đoạn này là đàn diễn rất là nhiều. Và khi tôi đàn lúc trước đấy, yeah, thì tôi cũng bị bị lôi cuốn theo cái cách ca diễn của anh Nghi Dương, chị Lệ Thủy tới bây giờ. Yeah. Tôi nói dạ. Dạ, vậy thì hôm nay thì anh có bị chi phối bởi cái lối ca diễn của hai bạn Vũ Luân và Hồ Ngọc Trinh không ạ? Không, tất nhiên là chi phối là vì thế này này. Thì nãy giờ thì bạn cũng biết rồi đó, Yeah. là cái chương trình là nói về nói thật là nói về cái cách sử dụng và vận dụng âm nhạc của tôi. Dạ. Cho nên nói thì nói về thế này này. Hồi nào tới giờ khi giới những người cầm đàn của tôi đấy, thường ấy, thì cầm cái đàn để phục vụ cho nghệ sĩ, đúng không? Chứ ít khi mà làm cái chương trình hoặc là ít khi có cái điều kiện để ra đứng nói chuyện giao lưu và làm cái này. Dạ, đúng rồi. Chúng tôi là người nhạc công thì hồi xưa bây giờ là những người nhạc công đàn cải lương đấy, thì người ta thường nói là không ngồi sau ấy. Yeah. Cho cái cách mà thể hiện của những người cầm nhạc cụ, tức là nhạc sĩ mà và sân khấu cải lương đấy, Yeah. thì người ta không phải như các dàn nhạc giao hưởng thì cái cách điệu bộ hoặc là có dàn nhạc rồi cũng như biểu diễn về hình thức là không có. Thường cầm cái đàn là chủ yếu là để cho người ta nghe chứ không có nhìn cái cách biểu diễn. Yeah. Cho nên là nó cũng bị hạn chế một phần nào đó. Đấy, Yeah. cái ý tôi nói là cho nên là khi mà làm cái chương trình này thì lúc đàn thì nhiều lúc tôi cũng quên mất. Yeah. Mình quên nhiều cái cách ngồi của mình hoặc là cái nét mặt của mình nó làm như nó bị vô cái tâm quên mất, tức là không nhớ. Dạ. Dạ, nhưng hôm nay trong cái phần âm nhạc của anh đó thì nó có cái gì có cái gì đặc biệt nếu mà so với cái ngày trước anh đàn cho chị anh Minh Vương và chị Lệ Thủy không? Không, nó có nhiều cái khác. Dạ. Thì qua cái thời gian tôi nhớ là không chính xác lắm nhưng mà cái kịch bản này lúc đó là đoàn 284 dàn dựng đó. Dạ. Thì nó khoảng năm 91 hay 92 cũng mấy chục năm nay rồi. Dạ. Mấy chục năm nay thì nó cũng khác hơn nhiều rồi. Chạy cái nào được? Dạ, em xin lỗi, chạy cái mi với em đó. Chạy mi lương đi ngắn sau đó. Được. Nãy giờ không cầm giờ cầm không sao đúng không? Nói được rồi, nói luôn không? Dạ, dạ được, anh cứ nói tiếp này. Dạ. Nó rất nhiều cái khác. Alo. Rồi. Nó rất nhiều cái khác là vì cái kịch bản này là tôi nhớ là khi đoàn 284 dàn dựng là nó khoảng một năm, tôi không nhớ chính xác lắm. Yeah. Nhưng mà khoảng một năm 1991 hay là 92 gì đó. Thì tới bây giờ thì mấy chục năm rồi. Cái thời gian nó khác nhiều. Bản thân tôi cũng rất khác nhiều. Yeah. Lúc đó thì tôi nhớ là cái kịch bản này thì tôi viết âm nhạc này
cái bài ca mà ở trong cái cảnh đầu tôi cũng viết sáng tác luôn. Và nó cũng có một cái hơi đặc biệt, tức là cái bài Trường Thứ Tư mà nãy giờ mà Hồng Ngọc Trinh ca Trái Tim này kia đó, thì cái bài bản này là bài bản quán ở bên sân khấu cải lương, nhưng mà tôi lại phối và âm nhạc rồi. Lúc đó thì nghe thì mới làm cái kiểu đó thì có một số người trong nghề đó, người ta không chịu. Người ta nói cái bài này mà cái cách phối như này không được, nhưng cái gì cũng thế mà mới thì nó hơi lạ lẫm, nhưng sau này thì gần như là nó, tức là khi ca tới trích đoạn này thì nếu mà phối của mình thì nghe nó hấp dẫn vô lòng, tức là nó đã vô được cái lòng khán giả và những người xem. Vũ Luân và Hồng Ngọc Trinh có muốn gửi một cái lời chúc, một cái tình cảm gì đến với nghệ sĩ Dương Thanh Hải không ạ? Thực ra thì tâm sự một chút xíu để cho tất cả các vị khán giả cùng biết là Hồng Ngọc Trinh đã được làm việc cùng với anh Thanh Hải cách đây cũng 20 năm rồi, cho nên cái quá trình hai anh em cũng làm việc với nhau thời gian cũng dài. Anh đã viết những cái nhạc làm tuồng cho sân khấu của Long An, giúp cho Long An có nhiều huy chương vàng, huy chương bạc để cho các diễn viên có được những thành tựu như ngày hôm nay. Thì đó là một cái cống hiến của anh đối với tỉnh Long An. Và riêng cái chương trình đặc biệt hôm nay là Trinh rất là vinh dự và rất là hạnh phúc là được anh Thanh Hải cũng gửi lời mời, cho nên là khi đến chương trình này là Trinh nhận lời ngay. Và đây là một cái chương trình không phải là phong cách của một người nghệ sĩ bây giờ, mà là một cái dấu ấn, những cái huyền thoại, thì cái định hình của nghệ sĩ đó đối với bây giờ, đối với khán giả hiện tại. Trinh rất là vui và mong rằng anh Thanh Hải sẽ có được nhiều sức khỏe để có thể cống hiến được nhiều hơn nữa về âm nhạc của mình, để cho sân khấu truyền thống sẽ phát triển nhiều hơn. Riêng Luân thì phải nói là như thế này nè, Luân rất là hạnh phúc và may mắn. Chắc có lẽ là không ai biết được ngày xưa đó, đầu tiên mà Luân dạy đàn học đờn đây là thầy Thanh Hải. Luân có cái cơ duyên ngày xưa học đàn vào ca. Dạ đúng rồi, ngày xưa rất là yêu tiếng đờn của chú Thanh Hải, và mời chú về tới nhà để dạy cho Luân đờn học ga nhé. Nhưng mà giờ quên. Giờ là Hà không quên. Lâu quá rồi. Dạ, lâu quá rồi. Chắc là thấy là đàn không có nhiều tiền bằng hát. Dạ, nhưng mà Luân có cái cơ duyên đó, bởi vì ngày xưa mình còn trẻ, khi mà đã nghe tiếng đàn là đã thấy là thấm vào trong lòng rồi. Và hôm nay thì trong quá trình làm nghề thì Luân cũng đã chú đã đờn cho Luân cũng nhiều vở rồi. Nhưng mà hôm nay cái chương trình đặc biệt hôm nay Luân lại thủ một cái vai Minh, một cái vai thật sự phải nói là rất là ấn tượng trong lòng của khán giả, với nhiều tầng lớp nghệ sĩ đi qua cũng đã hát cái vai diễn này. Và thành công nhất đó là nghệ sĩ, hai thần tượng của Luân là nghệ sĩ Minh Vương và nghệ sĩ Lệ Thủy. Và nhân đây thì con không biết nói gì hơn, thì kính chúc cho chú Hải nhiều sức khỏe và lúc nào cũng cống hiến những cái món đàn, những bài bạc hay hơn để phục vụ cho công chúng. Cảm ơn Luân, cảm ơn Hồng Ngọc Trinh. Xin cảm ơn Vũ Luân và Hồng Ngọc Trinh một lần nữa đã đến với dấu huyền thoại, và cũng hy vọng là chúng ta sẽ có nhiều dịp để gặp lại Hồng Ngọc Trinh và Vũ Luân cùng với tiếng đàn của nghệ sĩ Nhân Thanh Hải.